Chiếc VinFast VF6 này còn mới tinh, đến nỗi biển số vẫn chưa kịp gắn. Cảm giác chạm tay vào lớp sơn còn thơm mùi nhà máy, nó khiến ai cũng muốn giữ gìn từng chi tiết nhỏ nhất. Và điều đầu tiên mà anh chủ làm không phải là dán phim hay độ đèn, mà là bảo vệ phần quan trọng nhất của xe điện, bộ pin. Vì chỉ cần một viên đá nhỏ bắn lên gầm hay một cú va chạm bất ngờ cũng có thể khiến cả hệ thống chịu tổn thương. Đó là lý do mà anh chọn tấm ốp bảo vệ pin thép Sơn Tĩnh Điện, lớp giáp được cắt CNC chính xác từng mm, phủ Sơn Tĩnh Điện chống rỉ, chịu va đập cực tốt. Khi gắn lên, nó ôm kích cùng cầm VF6 như sinh ra để dành cho nhau, không khoan, không chế, không ảnh hưởng cảm biến hay hệ thống làm mát. Chỉ 30 phút lắp đặt nhưng đổi lại là hàng năm trời yên tâm. Xe mới tinh, pin mới tinh và anh chủ muốn nó luôn như thế. Một khoản đầu tư nhỏ để bảo vệ cả trái tim của chiếc xe. Ốp bảo vệ pin thép Sơn Tĩnh Điện cho VF6 vì an tâm không bao giờ là thừa.